Đây bạn, cái cây này á, là mình trồng được khoảng 5 tháng ha, trồng từ cây con luôn nha các bạn, được khoảng 5 tháng. Các bạn thấy bộ rễ nó không? Còn 4 cây bên đây là mình trồng được khoảng 2 tháng rưỡi các bạn. Trồng tất cả đều trồng từ cây con nha các bạn, từ cây con mua trên mạng ha, lá đều rất là xanh tốt. Chào bạn yêu hoa lan ha. Thì hôm nay của chúng mình sẽ chia sẻ cho bạn cái cách chăm sóc lan hồ điệp để cho cái cây lan của chúng ta nó luôn xanh tốt, ra thật là nhiều rễ và lá luôn cứng cáp. Thì như mấy bạn cũng biết thì để một cây lan hồ điệp nó được khỏe mạnh và xanh tốt thì nó phụ thuộc vào rất là nhiều yếu tố, nhưng mà mình tổng hợp ra 3 yếu tố quan trọng nhất để mình chia sẻ cho các bạn ha. Yếu tố quan trọng nhất là cái vấn đề tưới nước. Yếu tố thứ hai là phân bón. Yếu tố thứ ba là ánh sáng. Bây giờ mời các bạn cùng mình đi vào chi tiết ba cái yếu tố này để chúng ta chăm sóc cho cây lan của chúng ta luôn được xanh tốt ha. Đây mấy bạn thấy cái cây này cực kỳ xanh tốt không? Rễ nó rất là khỏe mạnh ha. Mấy bạn nhìn cái bộ rễ của nó là cái đầu xanh này đó bạn, nó nhú ra càng dài, tức là cái bộ rễ nó càng khỏe mạnh, nó sẽ hút được rất là nhiều chất dinh dưỡng và nó mọc ra rất là nhanh. Thì mình sẽ đi vào từng chi tiết để chia sẻ cho các bạn ha. Thì cái thứ nhất là cái vấn đề tưới nước nha bạn. Thì để cho một cái cây lan hồ đẹp thì mấy bạn cũng biết rồi, nó rất là ưa ẩm nhưng mà nó không có chịu được ngập nước. Với vấn đề tưới nước thì nó phụ thuộc vào cái giá thể trồng của chúng ta. Cái này của mình là mình trồng ở dưới lớp lan và giá thể trồng là than củi và rong rừng. Mình chọn là 30% rong rừng và 70% là than củi. Thì mình tưới nước một ngày mình tưới nước một lần ha, tưới nước vào buổi sáng nha bạn. Tưới tập trung vào mấy bạn tưới, cố gắng tưới vào buổi sáng là tốt nhất. Tưới từ khoảng 8 giờ đến 9 giờ. Tưới vào, tại sao tưới vào buổi sáng? Tại vì tưới buổi sáng thì mấy bạn có thể xịt thoải mái, xịt lên nách lá vẫn được, xịt vào giá thể vẫn được. Còn mấy bạn tưới vào buổi chiều thì chỉ nên tưới vào cái giá thể thôi, hạn chế tưới vào lên cái ngọn, nó sẽ đọng nước trong cái nách lá này. Hồ điệp mà nếu mà nó đọng nước trên cái nách lá này qua đêm thì nó rất là dễ bị thối. Những cái dòng lan nói chung và riêng là hồ điệp thì nó không bao giờ bị chết do bị thiếu nước các bạn. Nó chỉ chết do bị ngập úng thôi, do tưới quá nhiều nước thôi. Thì tốt nhất là các bạn nên tưới một ngày một lần, với cái giá thể là chọn chung giữa xơ dừa và rong rừng, hoặc là chọn chung với than củi. Theo tỷ lệ là xơ dừa với rong rừng là 40%, than củi là 60%. Thì chúng ta tốt nhất với cái đó thì chúng ta tưới một ngày một lần ha. Còn nếu mấy bạn trồng than củi không thì các bạn có thể tưới một ngày 2 lần. Tại vì than củi không thì nó không có tính chất giữ ẩm tốt, nó rất là dễ bị thiếu nước. Thì nếu các bạn không biết cách thì các bạn có thể sờ vào cái giá thể trồng chung với rong rừng hoặc là sơ dừa đó các bạn có thể sờ vào cái giá thể, nếu nó còn ẩm thì thôi, còn nếu nó quá khô thì các bạn tưới nó ha. Còn một cách tưới thứ hai nữa, còn một cái cách nữa cũng rất là quan trọng. Bình thường nếu mà mấy bạn trồng như thế này trong những cái chậu treo như thế này, nếu có điều kiện, có thời gian thì chúng ta tốt nhất một tháng chúng ta có thể ngâm nguyên cái chậu này vào trong nước 2 tuần một lần, hoặc là một tháng thì các bạn có thể ngâm một lần hoặc là 2 lần, ngâm trong thời gian khoảng 5 phút thôi, đừng ngâm lâu ha. Cái cách ngâm đó nó sẽ giúp cho cây lan của chúng ta phát triển mạnh hơn, là do ví dụ như mấy bạn mà bón phân nhiều quá thì phân thuốc nó sẽ tích tụ trong những cái giá thể này, thì cách ngâm đó nó sẽ giúp rửa được những cái phân dư thừa ở trong cái giá thể nữa. Còn yếu tố thứ hai mình muốn chia sẻ cho các bạn là cái ánh nắng ha. Những cái cây lan hồ đẹp mà nó bị thiếu ánh nắng thì nó cũng sẽ không phát triển tốt. Mấy bạn nên treo ở dưới cái lưới lan khoảng 60%, 50-60%, treo cách mặt lưới là khoảng 1,5 m ha bạn. Còn cách mặt đất tốt nhất nếu có điều kiện thì mấy bạn treo cách mặt đất khoảng 1 m cho mình, để xa với cái mặt đất thì nó sẽ tránh được những cái mầm bệnh, những cái ốc sên. Mà nếu mà gần quá thì
những cái đó nó sẽ ảnh hưởng tới tới cái giá thể của chúng ta. Đó là hai cái yếu tố ha. Còn cái yếu tố thứ ba nó cũng rất quan trọng, đó là cái phân bón các bạn. Phân bón cho tất cả các dòng lan nói chung và riêng là hồ điệp thì mấy bạn đừng nên bón phân đậm quá, mà mấy bạn hãy chia nhỏ ra làm nhiều lần. Một tuần 5 ngày hoặc là một tuần mấy bạn bón một lần với cái liều lượng vừa phải, hoặc là ít vẫn được nha bạn. Đừng bao giờ bón quá nhiều, cái liều lượng quá nhiều mà mình bón không đều thì nó cũng sẽ làm ảnh hưởng đến cây lan của chúng ta. Nếu mà nhiều quá thì nó có thể bị chết luôn ha. Thì cho dù là bón phân hữu cơ hay là phân hóa học thì vẫn đều cái liều lượng ít nhưng mà đều, giãn ra, đó là điều rất là quan trọng ha. Mình thì mình có bỏ thêm mấy cái phân tan chậm, phân tan chậm của Nhật nha bạn, nên mở ra cho bạn xem. Người ta trên mạng hoặc là mấy dân trồng đan người ta còn gọi là phân chì Nhật đó mấy bạn. Mấy bạn có thể rải ở trên xung quanh cái gốc cũng được, hoặc là bỏ vô những cái rổ nhỏ như thế này cũng được, mấy bạn ghi như vậy. Thì khi mấy bạn tưới nước thì nó sẽ thấm ra từ từ, hoặc là mấy bạn tưới bằng tưới bằng nước vo gạo ha, hoặc là nước nha đam, hoặc là GE chuối, cái nào cũng được hết ha. Hoặc là B1 gì cũng được hết, nhưng mà nhớ cho mình một điều là đừng có tưới liều lượng nó quá nhiều thôi. Chúng ta chỉ cần để ý tới ba cái yếu tố đó là cái cây lan của chúng ta nó sẽ luôn xanh tốt. Còn những cái yếu tố về khí hậu môi trường, mỗi vùng mấy bạn trồng thì nó có cái nhiệt độ, độ ẩm khác nhau, thì cái đó thì chúng ta không thể nào mà khắc phục được. Thì mấy bạn cái đó thì mấy bạn tự điều chỉnh thôi, tại vì những cái vùng mà nóng ẩm có độ ẩm thấp á, thì mấy bạn tưới nhiều tí xíu. Còn những vùng mà hay có trời mưa hoặc là những vùng khí hậu mát mẻ thì bạn hạn tưới ít lại tí xíu là được ha. Thì mình cũng xin chia sẻ ba cái yếu tố quan trọng thôi, nó không phải là tất cả nhưng mà là ba cái yếu tố quan trọng để giúp cho cây lan hồ điệp chúng ta luôn khỏe mạnh và xanh tốt. Thì mình đang áp dụng ba cái phương pháp kích hoa lan hồ điệp cho những cái cây trưởng thành đang treo ở trên. Những cái cây đó thì nó đã ra được một đợt hoa rồi, và mình đang áp dụng ba cái phương pháp kích hoa. Thì mình mới áp dụng được mười mấy, gần 20 ngày thôi, để thử coi cái phương pháp nào mà nó ra hoa, ra ngầm hoa, đâm cái nụ hoa ra sớm nhất, thì mình sẽ quay lại cái video chia sẻ tiếp cho các bạn. Thì mấy bạn nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình, và đồng thời để vài bữa mà mấy cây hồ điệp của mình á nó ra với phương pháp nào hiệu quả nhất và nhanh nhất, mình sẽ quay tiếp cái video chia sẻ cho các bạn ha. Thì của chúng mình xin chia sẻ tí xíu về cái kỹ thuật chăm sóc cây lan hồ điệp nói riêng. Thì mình xin chào tạm biệt các bạn ha. Nếu các bạn thấy hay và hợp lý thì nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình. Còn nếu có ý kiến khác thì comment bên dưới video nha các bạn, để cho mình và những anh em mới chơi lan có thêm kinh nghiệm để mà chăm sóc cái dòng hoa này nó được tốt hơn. Chào tạm biệt các bạn.